Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Theo yêu cầu của các chị ở Mỹ, muốn Bình Khuyên chia sẻ các món nấu nhanh gọn lẹ cho bữa sáng. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ món bánh trứng. Có thể làm cho người già, em bé, người lớn đều được. Làm món ăn sáng hoặc là món ăn thường ngày. Bánh có trứng, có mè, hành. Cho người Việt Nam hoặc là người nước ngoài đều có thể ăn được. Cô bác, anh chị em và các bạn mình quan tâm cách làm bánh này thì bây giờ sẽ cùng bắt đầu. Bánh trứng thơm ngon dễ làm, vừa ngon vừa bổ. Đây là nguyên liệu để làm món này, anh chị em và các bạn nhìn lên đây hoặc là bên dưới video trong phần mô tả Bình Khuyên cũng có để cụ thể số lượng luôn. Mình có trứng gà, hành phi, không có hành phi thì cho hành lá hoặc là cả hai đều được, muối, mè trắng hoặc là mè đen hoặc là cả hai cũng được luôn, với lại bột mì đa dụng all-purpose flour. Món này mình chỉ cần 10 phút thôi. Trước tiên là pha bột 220g, tức là khoảng 1,5 cup. Cho nước, nếu nhà có con nít thì anh chị em và các bạn có thể cho sữa 580ml hoặc là 580g. Khoảng 5g muối, tức là 2/3 muỗng cà phê. Quậy cho thiệt đều để cho nó không có bị ốc trâu. Thường là mình quậy một chiều là nó sẽ không có bị ốc trâu đó. Cũng có thể lấy cái rây mình rây qua cho nó mịn đó. Cho vô một muỗng canh dầu ăn 15ml. Sau đó mình trộn đều lên và để qua một bên chờ cho bột nở. Trong lúc đó mình đi làm trứng. 3 cái trứng lớn mình cho ra tô. Anh chị em và các bạn thích những món đơn giản làm nhanh gọn lẹ như vậy thì comment bên dưới cho mình Khuyên biết nha. Mình Khuyên sẽ chia sẻ nhiều hơn các món nấu nhanh gọn lẹ cho bữa sáng. Muối khoảng 1/4 muỗng cà phê. Lấy nĩa mình đánh lên. Một chút xíu bột nêm gà, một xíu tiêu. Rồi đánh mạnh cho tan. Rồi mình cho mè trắng trộn chung với mè đen theo tỷ lệ tùy thích. Hành lá mình cắt nhỏ thiệt nhuyễn luôn. Mình lấy một cái chảo không dính, mình cho một chút xíu dầu và làm nóng chảo lên. Sau đó mình sẽ đổ hết cái dầu này ra. Trước khi đổ, anh chị em và các bạn quậy lên cho nó đều. Khi mà chảo nóng mình sẽ hạ nhiệt xuống một chút. Tùy theo chảo lớn nhỏ thì mình sẽ cho cái lượng bột vừa phải. Rồi xoay. Và nếu mình thích dày thì cho nhiều bột, thích mỏng thì ít lại. Nó cũng giống như là đổ bánh xèo vậy đó anh chị em và các bạn. Cái lượng trứng thì tùy thích. Lấy cái muỗng tròn tròn để cái chị em và các bạn đẩy như nè. Rắc hành lên. Một xíu hành phi bóp nhỏ. Một chút mè rang. Và chỉ cần vài giây thì mình lật lại liền luôn. Và tiếp tục bôi ít dầu thôi. Khi mình nhìn thấy nó hơi đặc rồi, lúc này mình cho trứng. Cái bột nó trong rồi thì anh chị em và các bạn mới cho trứng vô. Thích ăn nhiều thì cho nhiều. Cho hành lên. Hành phi mình bóp cho vụn ra. Bếp mình để số 5. Một chút xíu mè. Rồi chờ cho đến khi nào mình thấy nó đặc lại.
Lúc này bánh chín, mình lật lại. Và nhanh, chỉ cần vài giây thôi thì mình lật lại luôn. Rồi, lật ngược lại luôn. Vớt bánh ra. Chị em và các bạn thấy dễ chưa và rất ngon luôn đó. Cho ra dĩa. Món này cũng có thể làm món đãi khách. Mình có thể ăn với lại rau, cuốn với lại salad, hoặc là ăn không như vậy luôn cũng được luôn. Có thể ăn với tương ớt, hoặc là sốt mayonnaise. Bánh này ăn nóng, ăn nguội đều ngon, nhưng mà ngon nhất đó là ăn nóng. Và chỉ cần chút xíu thời gian thôi, mình đã có một bữa ăn sáng ngon cho gia đình. Cô bác anh chị em và các bạn làm bánh này xong nhớ kể cho Bình Khuyên nghe bằng cách viết bình luận bên dưới. Đừng quên ủng hộ Bình Khuyên bằng cách đăng ký kênh và xem video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.